Xin chào các bạn, lại là mình đây. Mới mưa có nửa tiếng mà đường ngập rồi. Bạn nhìn sau mình rồi, nước chảy thành sông nè. Và mình có nghe thấy tiếng lũ trẻ nó chơi đùa ở đây. Tuy dòng nước hơi đen đấy nhưng mà chúng rất phấn khích. Nào chúng ta sẽ cùng đi xem tụi nó làm thế nào. Ra nữa đi, ra nữa đi.